Hello, chào mừng các bạn trở lại kênh YouTube Here and There with Mỹ Linh vui vẻ. Hôm nay thì mình xin giới thiệu với các bạn hành trình của mình khám phá Hà Nội. Mình cũng chia làm 2 video, phần 1 và phần 2. Trong phần 1 này thì mình có 7 điểm sẽ giới thiệu cùng các bạn. Bây giờ thì xin mời các bạn cùng mình hành trình khám phá Hà Nội nha. Sau 3 ngày khám phá Hạ Long thì nhóm của mình lại lên xe limo 12 chỗ ngồi để trở lại Hà Nội. Chuyến xe này thì khác chuyến đi và mỗi một cái ghế đều có massage rất là comfortable. Này, phố đi bộ nè. Cắm xe vô. Phố Hàng Gai. Đây phố Hàng Gai mà. Cái này là phố Hàng Gai. Cấm đi bộ, cấm xe vô từ mấy giờ đến mấy giờ em? Từ 7 giờ đến 1 giờ. Từ 7 giờ tối đến 1 giờ sáng. Là weekend thôi hả? Thứ sáu, thứ bảy, chủ nhật hả? Vâng, thứ 6, thứ 7 rồi. À, đó, nói vô. Tập làm đi. Giờ nhá, giờ cô vào xuống đây nhá, rồi sau có người đến tân ra đón á. Ok. Có số đến tân chưa chú? Có cho đâu? Có số. Đâu? À đây này có kìa, đó kìa. Không phải. Phải. Dễ vậy. Chào đón xe. Đây cho biết nhận mặt tiếp tân được ha. Đúng rồi ha. Mình đâu biết mặt tiếp tân là sao đâu. Mình đâu biết đâu. Bây giờ mình cầm vali người ta nhận mặt mình thôi. Đây giờ xuống đây. Ok. Múa rối Thăng Long, nhà hát múa rối Thăng Long. Bữa nay nó có lễ nè cho nên rất là vui luôn. Đây là phố cổ Hà Nội, là một khu phố lịch sử hơn 1.000 năm, nổi tiếng với 36 phố phường. Vì sao có 36 phố phường? Vì mỗi con phố xưa kia gắn liền với một ngành nghề truyền thống, thí dụ như hàng bạc, hàng mã, hàng gai, hàng thiết. Phố cổ Hà Nội là nằm trong quận Hoàn Kiếm, là khu vực trung tâm và lâu đời nhất của thủ đô. Nếu mà các bạn đến đây vào dịp cuối tuần từ thứ Sáu đến Chủ nhật thì có một số khu trong phố cổ sẽ trở thành phố đi bộ. Nổi bật nhất là phố đi bộ Tạ Hiển và cấm xe vô từ 7 giờ tối đến 1 giờ sáng. Phố đi bộ Tạ Hiển là một trong những điểm vui chơi sôi động nhất về đêm tại phố cổ Hà Nội, thường được gọi vui là phố bia hay là ngã tư quốc tế. Giờ mở cửa là từ thứ Sáu đến Chủ nhật 7 giờ tối đến midnight, cấm không cho xe vô, chỉ ưu tiên người đi bộ. Và đây là một cái hoạt động ăn uống giải trí giao lưu về đêm rất là thích hợp với giới trẻ và du khách quốc tế. Ở đây thì bạn sẽ tìm thấy rất là nhiều dịch vụ, đặc biệt và độc lạ nhất là dịch vụ hát karaoke dạo, và mình cũng đã góp vui một bài Thánh Ca Buồn. Và đây là thêm một ca sĩ hát dạo đường phố, ông xã Tony. Điểm thứ ba mà mình xin được giới thiệu đó là Hồ Hoàn Kiếm, hoặc còn gọi là Hồ Gươm, là một biểu tượng nổi tiếng thiêng liêng nhất của thủ đô Hà Nội. Không phải chỉ là điểm du lịch mà còn là không gian sinh hoạt văn hóa, nơi lưu giữ linh hồn của Hà Nội, vừa cổ kính vừa hiện đại.
Vì sao có tên gọi là Hồ Gươm? Theo truyền thuyết, vua Lê Lợi được rùa thần trao gươm báo để đánh giặc Minh. Sau khi đất nước yên bình thì vua trả gươm lại cho rùa thần tại hồ. Từ đó hồ có tên là Hoàng Kiếm, có nghĩa là trả gươm. Các điểm nổi bật quanh hồ như đền Ngọc Sơn nằm trên đảo Ngọc, nối với bờ bằng cầu thơi hút đỏ rực. Tháp rùa biểu tượng nằm giữa hồ, tháp bút Đài Nghiên tôn vinh truyền thống hiếu học và phố đi bộ Hồ Gươm vào cuối tuần. Nếu bạn có giờ thì có thể đi dạo hồ vào buổi sáng hoặc chiều tối, ngắm cảnh chụp hình bình minh hoặc hoàng hôn, xem biểu diễn nghệ thuật đường phố cuối tuần. Và khi mình đi cái này thì mình đi vào mùa đông, tức là tháng 12, cho nên trời rất là mát. Các bạn có thể enjoy cái weather at the same time, mình không có thấy mệt. Nhưng mà nếu mà các bạn đi vào mùa hè thì warning sẽ rất là nóng and humid, cho nên mình prefer to đi vào mùa đông hơn là mùa hè. Theo trải nghiệm của mình thì mình thích vui, đông, nhộn nhịp, và ngay trung tâm thì mình sẽ book khách sạn ngay phố cổ, hay còn gọi là Hà Nội Historic On Quarter, thì nó sẽ có nhiều hoạt động ngay trung tâm hơn. Nếu mà các bạn được nữa thì phải đi vào ngày cuối tuần, thì giống như mình nói ở trên, sẽ có nhiều hoạt động sinh hoạt vui nhộn hơn. Nhưng mà nếu mà các bạn đi vào ngày thường thì ban ngày các bạn cũng có thể đi shopping, đi hết 36 phố phường, và có thêm nữa là chợ Đồng Xuân, mình không có đi trong cái chuyến này. Trong chuyến đi này thì mình đã trải nghiệm 2 hotel ở trong phố cổ. Thứ nhất là Benicer, thứ hai là Family Suite Hotel. Mình thích cái Family Suite là tại vì nó rộng rãi. Nếu mà các bạn đi với family nên ở khách sạn này nha. Rồi bây giờ mình đi vào phố Hà Nội nè nha. Sáng sớm ra ăn sáng rồi. Ở đây khách sạn nào thì cũng có cho ăn sáng. Rồi mình ăn sáng xong bây giờ mình đi bộ ra dạo phố Hà Nội. Đường phố lúc nào cũng tấp nập hết. Rồi buổi sáng đi dạo phố nè, mình ăn sáng xong bây giờ mình đi dạo phố. Đi lang thang dạo phố nè. Ga Hà Nội cà phê nè. Cái này quán bán đồ gốm nè. Đồ gốm Bát Tràng nổi tiếng mấy trăm năm hả? Nè. Bây giờ thì mình đang đi bộ về Trend Street Hà Nội, hay là phố đường tàu Hà Nội, là một trong những điểm check-in độc đáo và gây tò mò nhất của thủ đô. Nơi đường ray tàu hỏa chạy sát ngay trước cửa nhà dân, và có những quán cà phê ngồi sát luôn cái xe lửa, mà các bạn đến tới Hà Nội không nên bỏ qua điểm này nha. Rồi mình đang đi trên đường ray, cái gì phố Trend Street. Cái này trên đường ray luôn á. Trên đường ray luôn. Thú vị, đi trên đường ray luôn. Có 3 khu vực mà các bạn có thể đến, đó là: thứ nhất, nằm giữa phố Lê Duẩn; thứ hai, phố Phùng Hưng; và thứ ba là phố Trần Phú. Trong hình ảnh này là mình đang đi phố Lê Duẩn, vì phố Lê Duẩn có nhiều chuyến tàu qua lại trong ngày hơn nha các bạn. Mình sẽ để giờ tàu chạy của khu phố Lê Duẩn, nhưng giờ tàu chạy thay đổi mỗi ngày, nên các bạn đến nhớ hỏi quán cà phê hoặc người dân trước khi vào nha. Điểm nổi bật ở đây là gì? Vì sao
khách du lịch thích đến đây, đó là đường ray chỉ cách nhà dân vài chục cm. Khi mà tàu chạy đến thì quán xá phải dọn bàn ghế sát tường, du khách thì đứng nép hai bên. Khoảnh khắc tàu chạy qua rất là ấn tượng và hồi hộp luôn nha các bạn. Rồi cái này là giờ xe lửa chạy nè, mỗi ngày nè, nhưng mà nó có thể là Trinh là 50 phút hả? Mà Trinh là chừng 50 phút thôi chứ không có nhiều. Nghe mà nghe tự do nghe thế rồi. Rồi chào tàu đến thì về có khi nào về không kịp không? Chưa xảy raเลย. Có khi nào có chưa này. Nếu mà ngày của xe bán kịp thì chưa xảy ra, nhưng mà nhiều lúc có ngày của ăn quên. Nhưng mà ít đâu. Rồi xe lửa sắp tới rồi. Bây giờ mình hạ bàn xuống hả con? Đó, xếp bàn xuống hết rồi, xếp bàn xuống hết rồi. Chuẩn bị xe lửa tới nè. Rồi, dẹp bàn xuống hết rồi. Bỏ vô đi con. Rồi nếu mà mình đi taxi tới á, mình kêu người ta tới cái số 210 Lê Duẩn nè. Là cái tiệm này của chị này là Hà Nội 1990 hả? Là tên của tiệm chị đó. Chị này bán hàng rất là dễ thương nè. Giá cả không có thách nè. Nói sao bán vậy nè, rất là dễ thương, ủng hộ hàng của chị ha. Rồi mình đi taxi đổ xuống đây á, rồi mình đi ngang qua cái tiệm, rồi mình có thể đi vô cái đường này xe lửa là uống nước tại chỗ này luôn ha. Dạ, dạ. Đó, cho nên là nếu mà tại hồi nãy đi 3 cặp mà cuối cùng 2 cặp bị lạc rồi, tại có nhiều khúc quá, khúc đường quá, cho nên là nếu mà đi taxi thì đến 210 Lê Duẩn nè, rồi đi ngang qua cái tiệm của chị, là chị cũng có bán đồ á, mình có thể mua ủng hộ chị được, tại vì đồ của chị bán rất là đẹp và giá phải chăng nữa, đồ lưu niệm đó. Rồi có người nắm tay để mình quay. Lên. Hả? Cái bo kìa, cái bo phải không? Không phải cái hotel mình làm bự vậy? Không phải cái đó. Không phải, mình đâu có cái hồ dữ vậy đâu. Quy bị mất tích. Lakeview Sky Bar. Mình bị mất signal. Mất signal rồi. Trời, vậy là quá lý tưởng. Khí hậu quá lý tưởng luôn. Dạ. Biết. Đi mà không nhìn coi dẫn đường mà không nhìn. Lớn kém. How? Hả? Vô dẫn đường mà sao cuối cùng vô đi. Trời đất quỷ thần ơi. Xin lỗi thì. Nó có reflection đẹp. Cái xác hồ á. Phố Lý Thái Tổ. Thấy hồi sáng mình ăn sáng rồi có một tầng cho mấy. Mấy chiếc được. Thế là cầu gì vậy? Cầu Trương Dương. Cầu Trương Dương. Còn kia là cầu Long Biên kìa. Thứ Bảy mình đi cái đó đó. Sky Bar.
được. Hả? Rồi bây giờ mình đang đứng xếp hàng mua vé ở Ngọc Sơn Campbell. Mở cửa thứ hai đến thứ năm 7 giờ sáng đến 7 giờ tối. Thứ sáu đến chủ nhật thì 7 giờ sáng đến 10 giờ tối. Okay. 50.000 đồng tiền Việt Nam, 50.000 đồng Việt Nam một vé. Đây thì nó có cái show mỗi thứ 7 là từ 7 giờ tối đến 8 giờ rưỡi tối. Có show hả? Là 7 giờ rưỡi, 8 rưỡi, 9 rưỡi mỗi thứ 7. Okay. Đền Ngọc Sơn là một trong những di tích tâm linh lịch sử nổi tiếng nhất của Hà Nội, nằm trên đảo Ngọc giữa hồ Hoàn Kiếm, được xây dựng vào thế kỷ thứ 19. Đền Ngọc Sơn thờ Đức Thánh Trần Hưng Đạo, vị anh hùng dân tộc, Văn Xương Đế Quân, biểu tượng của học vấn thi cử, và Phật A Di Đà. Những điểm nổi bật ở đền Ngọc Sơn như cầu Thơi Húc, cầu gỗ sơn đỏ biểu tượng của Hà Nội, tháp bút Đài Nghiên tôn vinh truyền thống hiếu học, Đắc Nguyệt Lâu, cổng đền cổ kính, tiêu bản rùa Hồ Gươm gắn với truyền thuyết vua Lê Lợi. Cái này con rùa thiệt luôn đó, nó chết năm 1967 nè. Nó cân nặng 250 kg nè, mai dài 2.1 m, rộng 1.2 m, được bảo quản bằng phương pháp nhồi xác và ngâm tẩm hóa chất. Như nữa. Đó rồi. Vậy là con rùa này con rùa thiệt luôn á, mà nó bảo quản lại thôi chứ không phải là rùa nó làm ra ha, tượng hình đâu. Đây là con thứ nhất nè, đúng không? Nó gọi là cụ rùa nè. Đó. Đây là con thứ nhì nè. Con thứ nhì này chết năm nào? Con thứ nhì là chết ngày 19 tháng 1 năm 2016, cân nặng 169 kg, mai dài 1m85, rộng 1m08, được bảo quản bằng ống nghề nhựa hóa của Cộng hòa Liên bang Đức. Quá trình thực hiện công việc chế tác bảo quản mẫu vật diễn ra từ năm 2016, hoàn tác năm 2018. Trong đó có sử dụng nhiều loại vật liệu tiên tiến nhằm bảo quản mẫu vật được lâu dài với yêu cầu giữ nguyên kích thước tự nhiên cũng như xương cốt bên trong cơ thể, đảm bảo mẫu vật gần với hình ảnh của rùa khi còn sống. Thank you. Đó là thiệt luôn. Con này là con rùa thiệt luôn, bự vậy sợ không? Cái giống rùa Hồ Gươm này cho thế giới thì chỉ có 6 con thôi đúng không? Giống rùa 6. Đây là cái hình ảnh con rùa thiệt nè. Đó. Đây là cái đền thì đền này là của nhà nước cho nên là không có sư, không có ai tụng đây hết á. Thì gia đình nào muốn tự động muốn cúng kiến thì tự đem đồ ăn tới cúng, mà thấy có đồ mặn nữa đó cho nên là thần, cho nên không có sao ăn đồ mặn được. Tổng quát của Hồ Gươm nhìn từ cái đền ra nè, cái đền này là quán ngon hả? Hoa thiệt luôn hả? Hoa thiệt luôn, wow. Không, đi chút đi.
Thì đồ ăn ra rồi, cái này bún riêu ốc hả? Con là ốc nướng nè. Có ở dưới đó, lặn xuống tìm. Cái này là cái gì? Bánh tôm củ ngư đúng không? Quán này á, về nhà lúc nào mà đã đói Đúng rồi đó. Đúng rồi đó. Cái lúc mà mình không có gì ăn đó. Ừ. Rồi, cái này ba rọi nè, ba rọi. Rồi xong rồi tỏi, bông bí xào tỏi hả? Này các kho tộ hả? cá bông lau kho tộ. Ủa đây có cái hồ gì ta? Đấy. Có hồ nước kìa. Đẹp không? Nó phun khói lên nè. Thấy không? Nó máy nó có cái thêm Nè. Có nè. Có nè. tại vì là con đâu ra nó mình phim đó là trên nó có cái máy này. Hương Hải chè ngon 93. Chè này là chè khoai cốm. Chè này thì có người Bắc mới có. Môn hả? Nó gì? Nó đi trong đó là gì? Môn khoai cốm, chè khoai cốm. Yeah. Còn đây chè cốm, bao nhiêu phần không biết. Cái này người Bắc mới có nha. Món chè thập cẩm nè, ngon, rất là ngon. Bao nhiêu phần vậy? Không bé, không biết giá. Con không bé. Rồi cái này là menu của chè nè. Chè ngon 93 nè, Hương Hải chè ngon 93, hàng bạc phố cổ. Là giá khoảng chừng 40, 45, Nó là 25, 25. Nó là cái gì rồi? từ 25 đến 40 ngàn. Reasonable, chè rất là ngon ha. Hồi nãy mình ăn thử chè cốm khoai, rất là ngon. Nhiều trang hết từng luôn mà. Chè gớm nè, chè khoai cốm ngon, rất là ngon. Chè thập cẩm cũng ngon. Chè thập có 30 ngàn à. Chè này 25 ngàn. Quá ngon, quá ngon. Quán chè này thì cũng nằm trong phố cổ nha các bạn, là một quán chè và các món tráng miệng nổi tiếng tại Hà Nội. Nổi bật nhất là menu đa dạng với các loại chè truyền thống và một số món tráng miệng rất là sáng tạo. Nếu mà các bạn thích ăn chè giống như mình thì đừng bỏ qua trải nghiệm này nha. Chỗ đầu xe gắn máy nè, quá chừng nè. Có chỗ băng qua đường đó. Quá trời xe luôn. 40 ngàn một chiếc đậu. Hồi nãy mình nghe vậy đó. Mua về Đông Táp. Rồi bây giờ mình ở trên xe bus nếu mà mình đi 1 tiếng á thì là 150 ngàn một người. Đi 1 tiếng là đi hết được mấy cái vòng trong thành phố, những cái điểm chính luôn. Còn nếu mình muốn dừng lại xuống á thì sẽ hơn 1 tiếng.
thì giá sẽ khác. Vé mà 24 giờ thì chừng 250, còn nếu mà 48 giờ là 350. Bây giờ đi một vòng thành phố Hà Nội nha. Rồi lên đây thì ai cũng được phát một cái nón lá đội hết đó. Rồi mình đang ngồi trên xe bus, Sightseeing Tour. Đi dòng phố Hà Nội nè. Đây cái xe bus này thì ai cũng được đội cái nón lá hết trơn. Cột cờ Hà Nội. Cột cờ Hà Nội được thành lập bởi vua Gia Long, là vua đầu tiên của triều Nguyễn, trước khi dời đô vào Huế. Bây giờ thì xe đang đi ngang hai hồ, đó là hồ Tây và hồ Trúc Bạch. Hồ Tây thì nằm bên trái, còn hồ Trúc Bạch thì nằm bên phải. Trước kia hồ Trúc Bạch vốn là một phần của hồ Tây. Vào thế kỷ 17 thì người dân xây một cái đê nhỏ để phục vụ việc nuôi cá. Nhưng theo thời gian thì đê này được mở rộng và trở thành con đường thanh niên ngày nay, tạo ra hai mặt hồ riêng biệt. Hồ Tây thì ở phía Tây, còn hồ Trúc Bạch thì ở phía Đông. Bạn có biết là hồ Trúc Bạch là một cái điểm lịch sử rất nổi tiếng ở Hà Nội. Vì sao? Ông John McCain là thượng nghị sĩ của Hoa Kỳ, cựu phi công Hải quân Mỹ trong thời chiến tranh Việt Nam. Vào ngày 26 tháng 10 1967, máy bay của ông đã bị bắn rơi khi đang bay trên bầu trời Hà Nội. Ông rơi xuống hồ Trúc Bạch và được người dân địa phương cứu sống. Sau đó ông bị giam giữ tại nhà tù Hỏa Lò trong nhiều năm. Có bia đá ghi lại sự kiện máy bay ông bị bắn rơi. Trên đó có ghi rõ tên ông và thời gian máy bay bị rớt, ngay góc đường Thanh Niên và Ngũ Xã. Chuyến đi này thì mình đã không có thời gian để ghé. Nếu mà bạn nào đến Hà Nội và có thời gian thì các bạn có thể đến điểm này tham quan để biết thêm về lịch sử ha, và cũng có thể bỏ vào comment để chia sẻ cùng mọi người. Cảm ơn các bạn. Bây giờ thì xe đang chạy vào con đường gốm sứ Hà Nội, Ceramic Mosaic Mural Road. Nó nằm khoảng đường 11, phường Hàng Vôi, Lý Thái Tổ, Hoàng Kiếm, Hà Nội. Con đường gốm sứ là một công trình nghệ thuật dài hàng cây số dọc bờ đê sông Hồng, được tạo thành từ hàng triệu mảnh gốm sứ ghép lại thành bức tranh lớn kể về lịch sử, văn hóa và thiên nhiên của Việt Nam. Đây không phải là con phố chuyên bán hàng gốm truyền thống như hàng giấy, hàng đồng, mà là một tác phẩm nghệ thuật ngoài trời rất là nổi tiếng. Guinness công nhận là bức tranh gốm dài nhất thế giới. Tác phẩm nghệ thuật này được gắn liền với kỷ niệm 1000 năm Thăng Long Hà Nội, ra đời vào khoảng năm 2010. Có nhiều đoạn tranh với chủ đề văn hóa, dân tộc, thiên nhiên và lịch sử. Bạn có thể đi dọc đường này để check-in, chụp ảnh hoặc xem nghệ thuật công cộng độc đáo nha. Và bây giờ thì mình đi ngang nhà Quốc hội nè các bạn. Bây giờ thì xe đi qua khu Quốc Tử Giám Văn Miếu, là trường đại học đầu tiên của Việt Nam, đồng thời là quần thể di tích lịch sử văn hóa tiêu biểu của Hà Nội. Văn Miếu là thờ Khổng Tử và các bậc hiền triết, còn Quốc Tử Giám là nơi đào tạo nhân tài cho triều đình xưa. Kiến trúc nổi bật ở đây là quần thể gồm 5 khu chính tiêu biểu như cổng Văn Miếu, lối vào trang nghiêm, khuya Văn Các, biểu tượng văn hóa của Hà Nội, giếng Thiên Quang, không gian tĩnh lặng cân đối, 82 bia tiến sĩ trên lưng rùa đá ghi danh các tiến sĩ từ thời Lê tới thời Mạc, Điện Đại Thành, nơi thờ Khổng Tử. Địa chỉ là 58 Quốc Tử Giám, quận Đống Đa, Hà Nội, được khởi hành xây dựng vào năm 1070, thời Lý Thánh Tông, và Quốc Tử Giám chính thức thành lập vào năm 1076, thời Lý Nhân Tông. Mở cửa mỗi ngày từ 8 giờ sáng đến 5 giờ chiều, mở muộn hơn vào mùa cao điểm và lễ Tết. Giá vào cửa là 30.000 đồng một người, miễn phí cho trẻ em dưới 15 tuổi.
Tóm tắt lại, Quốc Tử Giám không chỉ là một điểm tham quan, mà còn là một nơi lưu giữ tinh thần học vấn và trí tuệ Việt Nam qua hơn 1000 năm lịch sử. Bí mật xin được bật mí cùng các bạn nè, Quốc Tử Giám thường được học sinh, sinh viên đến đây cầu may trước khi thi đó nha. Các bạn thấy đi sightseeing bằng xe bus thú vị không? Mình lên được nhiều chỗ, những điểm mà mình nên đi ở Hà Nội. Đó là một cái trải nghiệm mà mình muốn chia sẻ cùng các bạn. Nếu mà các bạn đến thành phố nào du lịch mà có sightseeing bus như vậy á, mình suggest các bạn nên đi đầu tiên hết, ngày đầu tiên luôn, để các bạn biết những cái điểm nào mình cần phải đi. Đó là kinh nghiệm của mình học qua được chuyến này. Các bạn có để ý mấy cái ngôi nhà này có gì đặc biệt không các bạn? Chiều ngang rất là ốm yếu luôn, nhỏ xíu à, mà sao không biết sao ta sống được, hay thiệt luôn á. Giờ chia tay lại đến rồi, mình xin được khép video của mình lại ở đây. Nếu các bạn thích hành trình khám phá Hà Nội của mình thì nhớ đón xem phần 2 nha. Một lần nữa cảm ơn các bạn đã theo dõi kênh của mình. Nếu thích nhớ nhấn like, comment, share and subscribe để xem tiếp những video kế của mình. Cảm ơn các bạn, chúc các bạn một ngày vui. Bye now, thank you for watching.